Xin kính chào quý bà con, quý anh chị và các bạn đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng ngày 09/04/2026, chúng tôi tiếp tục cập nhật đến bà con những thông tin mới nhất về diễn biến giá cà phê trong nước và thị trường thế giới, kèm theo góc nhìn phân tích theo xu hướng thực tế, nhằm giúp bà con có thêm cơ sở tham khảo trước khi đưa ra quyết định bán hàng phù hợp. Theo ghi nhận mới nhất, thị trường cà phê thế giới đang xuất hiện tín hiệu phục hồi sau giai đoạn biến động trước đó. Giá Arabica và Robusta trên hai sàn giao dịch quốc tế đã có xu hướng tăng trở lại trong phiên gần nhất, cho thấy tâm lý thị trường đang dần ổn định hơn. Việc một số yếu tố vĩ mô có dấu hiệu hạ nhiệt đã góp phần cải thiện kỳ vọng tiêu thụ, đồng thời giúp giá hàng hóa nói chung, trong đó có cà phê, nhận được lực hỗ trợ nhất định. Đáng chú ý, giá Robusta trên sàn London mở đầu phiên giao dịch với sắc xanh, phản ánh lực mua quay trở lại sau thời gian thận trọng quan sát. Đây được xem là tín hiệu tích cực trong ngắn hạn, bởi Robusta hiện vẫn là mặt hàng chủ lực của Việt Nam và có ảnh hưởng trực tiếp đến giá thu mua nội địa. Nếu đà phục hồi tiếp tục được duy trì đến cuối phiên, khả năng cao thị trường trong nước sẽ có thêm động lực tăng giá trong những ngày tới. Tại thị trường nội địa, giá cà phê nhân xô tại khu vực Tây Nguyên và miền Đông Nam Bộ đang dao động quanh vùng 85.700 đến 87.000 đồng trên 1 kg. Tùy từng địa phương, mặt bằng giá nhìn chung giữ được sự ổn định và có dấu hiệu nhích tăng nhẹ so với các phiên trước, cho thấy hoạt động thu mua vẫn duy trì đều và nguồn cung trong dân không còn quá dồi dào như giai đoạn cao điểm thu hoạch. Dưới góc độ chuyên gia nông nghiệp, diễn biến hiện tại cho thấy thị trường đang bước vào giai đoạn cân bằng trở lại sau nhịp điều chỉnh. Khi các yếu tố kinh tế quốc tế dần ổn định hơn, nhu cầu tích trữ nguyên liệu của doanh nghiệp rang xay có thể gia tăng, qua đó hỗ trợ mặt bằng giá cà phê duy trì xu hướng tích cực hơn trong ngắn hạn. Dự báo trong phiên tới, giá cà phê có khả năng phục hồi thêm khoảng 1.000 đến 2.000 đồng trên 1 kg. Nếu lực mua tiếp tục được cải thiện. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua cà phê trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực ở các vùng trọng điểm, để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho vườn cà phê của nhà mình nhé. Thị trường cà phê trong nước. Giá cà phê nhân xô tại khu vực Tây Nguyên và miền Đông Nam Bộ duy trì ổn định, có dấu hiệu tăng nhẹ theo xu hướng thế giới. Mặt bằng giá hiện dao động phổ biến 85.700 đến 87.000 đồng trên 1 kg. Tùy khu vực, giao dịch tại các đại lý và kho thu mua vẫn diễn ra bình thường. Thị trường giữ trạng thái ổn định. Giá cà phê nhân xô tại các khu vực: Lâm Đồng, Lâm Hà 85.700 đồng trên 1 kg, Bảo Lộc 85.700 đồng trên 1 kg, Đức Trọng 85.700 đồng trên 1 kg, Đắk Lắk, Cư Mờ Ga 86.500 đồng trên 1 kg, Buôn Hồ 86.200 đồng trên 1 kg, Ea Leo Công 86.200 đồng trên 1 kg, Cờ Rồng Búc Căng Bắc 86.200 đồng trên 1 kg, Gia Lai, thành phố Pleiku 86.500 đồng trên 1 kg, Iagrai 86.200 đồng trên 1 kg, Chư Prong 86.200 đồng trên 1 kg, Chư Sê 86.200 đồng trên 1 kg, Con Tum 86.200 đồng trên 1 kg, Đắk Nông, Gia Nghĩa 86.500 đồng trên 1 kg, Đắk Miêu 86.200 đồng trên 1 kg, Đắk Sông 86.200 đồng trên 1 kg. Miền Đông Nam Bộ, Đồng Nai 86.700 đồng trên 1 kg, Bình Dương 86.700 đồng trên 1 kg, Bình Phước 86.700 đồng trên 1 kg, Thành phố Hồ Chí Minh một số kho 87.000 đồng trên 1 kg. Thị trường cà phê toàn cầu đang ghi nhận những tín hiệu cải thiện đáng chú ý, khi giá trên cả hai sàn giao dịch quốc tế có xu hướng phục hồi, phản ánh tâm lý giao dịch đang dần ổn định trở lại sau giai đoạn biến động. Điều này cho thấy lực cầu tiêu thụ vẫn duy trì và bắt đầu quay trở lại thị trường. Ở thị trường nội địa,
Mặt bằng giá cà phê tiếp tục giữ được sự ổn định. Đồng thời xuất hiện xu hướng nhích tăng nhẹ theo diễn biến tích cực của thị trường thế giới. Hoạt động thu mua vẫn duy trì đều, cho thấy nhu cầu thực vẫn đang đóng vai trò hỗ trợ giá trong ngắn hạn. Trong thời gian tới, nếu đà phục hồi trên thị trường quốc tế tiếp tục được củng cố, giá cà phê trong nước nhiều khả năng sẽ vận động theo hướng tích cực hơn. Tuy nhiên, xu hướng tăng được dự báo sẽ diễn ra theo lộ trình thận trọng, mang tính tích lũy nhằm tạo nền tảng ổn định. Trước khi hình thành nhịp tăng rõ ràng hơn, bà con nên tiếp tục theo dõi sát diễn biến thị trường, cân nhắc thời điểm bán phù hợp để tối ưu hiệu quả kinh tế. Kênh Miệt Vườn Tây Nam sẽ luôn đồng hành cùng bà con, cập nhật nhanh chóng và sát thực tế nhất tình hình giá nông sản mỗi ngày. Nếu thấy thông tin hữu ích, bà con đừng quên đăng ký kênh và chia sẻ, để nhiều người cùng tham khảo. Xin kính chúc quý bà con sức khỏe dồi dào, mùa vụ thuận lợi và giá nông sản luôn duy trì ở mức tốt. Xin chào và hẹn gặp lại bà con trong bản tin tiếp theo.